Xin chào các bạn. Trong video lần trước, được rất nhiều bạn yêu cầu chúng tôi làm ra một con diều theo hình dáng cá bẹn. Cảm ơn tất cả các bạn đã luôn theo dõi những video mà chúng tôi đang rất cố gắng tạo ra. Để làm con diều này, tôi sẽ chọn hai thanh tre có chiều dài 2m40 rồi vót chúng thành dạng hình vuông với bề dày khoảng 1,3 cm. Rồi lấy một thanh, tôi sẽ làm dấu ở giữa tâm, rồi từ tâm này ta sẽ đo qua hai bên 12 cm, rồi vót từ dấu vừa có hướng ra bên ngoài. Từ điểm bắt đầu vót sẽ được tròn đều, nhỏ dần đến ngoài ngọn khoảng 3 mm. Tôi cũng sẽ vót tương tự như thế với nửa thanh còn lại, rồi lấy thanh thứ hai, ta sẽ vót kích cỡ tương đương với thanh trước. Như thế, ta đã hoàn thành được hai khung cánh cho diều. Tiếp theo, tôi chọn một thanh tre khác. Thanh này sẽ có những mắt tre ở trên cùng một mặt thẳng nên khá cứng chắc, rất thích hợp làm một thanh cán cho diều. Để làm đuôi, tôi sẽ lấy một thanh dài 1m20 rồi vót thành dạng hình vuông với bề dày khoảng 6 mm, rồi làm dấu ở giữa tâm thanh này, và từ tâm ta đo qua hai bên 6 cm. Tôi sẽ vót từ dấu vừa có hướng ra bên ngoài theo dạng tròn, từ điểm vót nhỏ dần ra ngoài cùng khoảng 2 mm và vót tương tự giống vậy với nửa bên còn lại. Như thế, ta đã có thanh đuôi cho diều. Để khoảng cách giữa cánh và đuôi được nối liền, tôi cũng cần hai thanh nữa có chiều dài 60 cm, rồi vót chúng thành dạng hình vuông với bề dày 3 mm. Sau đó lấy một thanh, ta sẽ vót qua ở bốn góc của thanh này để nó chuyển thành dạng tròn. Ở đây tôi đã vót được hai thanh bằng nhau như thế. Vậy là xong, chúng ta đã có toàn bộ khung cho con diều cá bẹn. Việc cần làm tiếp theo sẽ là nối khung diều. Tôi sẽ áng từ đầu trên thanh cán xuống khoảng 14 cm, rồi đặt giữa tâm thanh cánh vào dấu này. Ta sẽ dùng dây buộc cố định tại đó và đo từ thanh cánh vừa có xuống bên dưới 66 cm. Ta sẽ đặt giữa tâm thanh cánh thứ hai vào dấu vừa có rồi buộc chặt lại. Và từ phía bên ngoài đầu cánh, tôi sẽ khép hai thanh lại với nhau, dùng dây ta buộc cố định, rồi làm tương tự như thế với đầu cánh ở phía bên. Sau đó tôi đo từ thanh cán qua hai bên thanh cánh 30 cm và từ ngoài đầu cánh vào 20 cm, rồi buộc dây dàng qua nhau ở các vị trí đã đánh dấu. Việc này sẽ rất cần thiết để cánh được đều nhau. Tiếp theo, tôi sẽ làm dấu trên thanh cán ở giữa bụng diều, dùng sợi dây dài. Ta sẽ buộc vào điểm giao nhau ở bên ngoài đầu cánh và đưa dây này về dấu vừa có. Tôi sẽ vòng dây qua rồi kéo dây căng cho đầu cánh ở bên ngoài được cong hướng lên trên và đưa dây qua bên còn lại. Ta cũng sẽ buộc tương tự như thế. Xong rồi, tôi đo chiều dài nửa cánh xem được bao nhiêu và chia đều các khoảng ở cánh này, buộc thêm dây giằng qua để cánh được trông cứng chắc hơn. Với vị trí của thanh đuôi, ta sẽ đo từ thanh cánh dưới xuống 34 cm, rồi buộc giữa tâm thanh đuôi vào dấu này và đo từ thanh vừa có xuống tiếp 44 cm, gạch một dấu tại đó. Sau đó dùng sợi dây, tôi sẽ buộc lại ở một đầu thanh đuôi và để dây thẳng dài qua tới đầu bên của thanh rồi buộc lại. Đồng thời cầm giữa tâm dây này, ta kéo xuống tới dấu lúc trước và cố định tại đó, rồi đo từ thanh cán qua hai bên thanh đuôi 25 cm. Ta đặt hai thanh bẹn vào dấu này để cố định chúng và đo từ thanh cán qua hai bên thanh cánh dưới 49 cm. Tôi sẽ để đầu còn lại của hai thanh vào dấu và đẩy xuống phía dưới một chút để nó tạo thành một đường cong rồi mới buộc lại như bạn đang thấy. Ta cũng sẽ buộc thêm dây dàng để phần bẹn này được cố định và nhỏ keo lại ở tất cả các mối đã buộc. Như vậy, chúng ta đã hoàn thành được một khung diều cá bẹn trông cũng khá đẹp. Với con diều này, tôi sẽ chọn cho nó một miếng vải màu xanh và có đủ độ rộng để phủ qua toàn bộ khung diều. Ta sẽ cắt bỏ vải dư ở bên ngoài đi. Sau đó, tại những vị trí giao nhau, tôi cũng sẽ cắt các mép vải được vào tới khung, rồi dùng kim chỉ cẩn thận bay lại cho vải được thật căng đều, và đến khi xong toàn bộ để ra được một con diều theo dáng cá bẹn nhìn cũng rất hay. Để nối dây cho diều này, tôi sẽ đo từ thanh cán qua hai bên thanh cánh trên 11 cm. Ta sẽ dùi thành lỗ thông qua ở hai vị trí đã đánh dấu, rồi dùng một đoạn dây ta sẽ buộc lại ở một đầu và để dây này dài tới giữa bụng diều có hình như chữ V, rồi mới buộc đầu ở bên. Dùng đoạn dây khác có chiều dài gấp 2,5 lần bụng diều, ta sẽ buộc thành vòng ở một đầu, xỏ qua giữa sợi dây trên, siết lại cho chặt, rồi dùi một lỗ ngay vị trí giao nhau ở bên dưới cánh diều và buộc đầu dây còn lại vào đó. Đồng thời dùng một đoạn dây ngắn nữa, tôi cũng sẽ buộc thành vòng ở một đầu và xỏ qua giữa dây vừa có, với đầu còn lại ta buộc vào một đoạn cây ngắn. Thế là xong, chúng tôi đã có thể đem con diều này đi ra ngoài cánh đồng. Ơi, chờ chút đã. Cái gì vậy? Hình như trong bụi cây có cái gì ấy. Đâu? Để xem thử coi. À, thì ra là mấy con tắc kè. Thôi đi tiếp đi. Lúc này, ngoài đồng gió đang rất đều, tôi nối dây vào diều rồi đi tìm một viên đá có trọng lượng khoảng 1 lạng và buộc vào thanh cán ở phía trên đầu. Xong rồi để bạn này giữ diều, còn tôi cầm dây đi về phía trước. Khi đã đến một điểm thích hợp, chúng tôi sẽ giữ cho dây được thật căng. Gió mạnh, bạn ấy hất diều lên.
tôi kéo dây cho thật nhanh để diều được lao vút lên. Bạn thấy con diều bay lên khá dễ dàng. Tôi sẽ giữ dây ở khoảng cách này một lúc xem con diều hoạt động ra sao. Nếu nó đã ổn, tôi sẽ thả thân dây ra cho diều được bay thật cao, rồi cùng nhau tận hưởng diều kéo dây rất căng trong một cảm giác cầm dây thật đã.